quân đội Thái Lan tiếp tục gia tăng sức ép khi tiến hành không kích nhắm vào các khu vực dân cư tại Campuchia. Mức độ đối đầu giữa hai quốc gia đã chính thức vượt qua ranh giới cảnh báo, khi nhiều cáo buộc cho rằng phía Thái đã mở rộng quy mô tấn công ra khỏi khu vực biên giới, trực tiếp nhắm vào thành phố Samraong, thủ phủ tỉnh Jaminchi. Trong ngày thứ tư của cuộc xung đột, bầu trời nơi đây không còn yên bình khi tiếng nổ vang rền và khói lửa bao trùm cả không gian, khiến Samra trở thành điểm nóng đầy hỗn loạn. Hạ tầng dân dụng bị tàn phá nặng nề, từ cây xăng sập đổ, nhà cửa cháy rụi, cho đến những đoàn người Campuchia cuống cuồng rời đi trong nỗi khiếp sợ. Theo giới chức Campuchia, Thái Lan đã vượt ra khỏi mục tiêu quân sự thông thường, chuyển hướng đánh phá vào những khu vực đông dân cư. Hành động này, theo tờ Phnom, là sự trà đạp trắng trợn lên các nguyên tắc nhân đạo toàn cầu. Thậm chí, những quả bom MK82 nặng tới 230 kg đã được ghi nhận rơi gần khu đền cổ BVR, di sản văn hóa thế giới do UNESCO bảo trợ. Những cuộc oanh kích ngày 27 tháng này không còn là động thái răn đe đơn thuần, mà đã biến cuộc xung đột thành một cuộc chiến quy mô toàn diện. Thông tin từ chiến tuyến xác nhận rằng quân đội Thái Lan đã đồng thời tấn công từ hai hướng, pháo kích vào các khu vực như Samrong Sangkat và làng Co ở huyện Bento, gây thiệt hại nghiêm trọng về cả vật chất lẫn tinh thần. Dù vậy, quân đội Campuchia kiên cường giữ chốt tại làng Satara, đẩy lùi các đợt công kích và tuyên bố không để mất bất kỳ tấc đất nào. Trong khi phía Thái liên tiếp đưa quân tiếp viện, tinh thần dân tộc của người Campuchia lại càng trở nên mạnh mẽ. Chính phủ hoàng gia khẳng định không lùi bước trước bất kỳ sức ép nào, với thông điệp cứng rắn, 1 mm đất cũng không được để mất. Giữa khói bom mịt mù, một thảm họa nhân đạo đang dần hiện hữu. Hàng chục nghìn lao động Campuchia sinh sống tại Thái Lan đã bị buộc phải trở về trong trạng thái hoang mang và lo sợ. Tại cửa khẩu quốc tế Dương, lực lượng biên phòng Campuchia đang nỗ lực thiết lập hệ thống đón tiếp khẩn cấp, cung cấp thực phẩm, nước uống và phương tiện để hỗ trợ bà con hồi hương. Đây không còn là cuộc hồi hương đơn lẻ mà là một làn sóng di cư quy mô lớn, phản ánh sự bất an sâu sắc trước nguy cơ chiến tranh lan rộng. Cùng lúc, một cuộc chiến thầm lặng khác cũng đang được triển khai, cuộc chiến trên mặt trận thông tin. Bộ Nội vụ cùng Bộ Quốc phòng Campuchia đã ban hành khuyến cáo yêu cầu người dân không phát tán thông tin chưa kiểm chứng lên mạng xã hội. Dù những hình ảnh hỗ trợ chiến sĩ, những đoạn clip tiếp tế có thể xuất phát từ thiện ý, nhưng nếu không được kiểm soát kỹ lưỡng có thể tiết lộ vị trí chiến lược, gây nguy hại nghiêm trọng cho lực lượng vũ trang và thường dân. Chính vì vậy, chính quyền kêu gọi tắt GPS, ngưng chia sẻ hình ảnh trại lính và tuyệt đối không livestream các hoạt động quân sự nhằm siết chặt an ninh mạng thời chiến. Trên mặt trận biên giới, người dân Campuchia đang thể hiện một tinh thần đoàn kết hiếm có, từ tiền tuyến cho đến hậu phương. Nhưng nếu các cuộc oanh kích vào khu dân cư vẫn tiếp diễn, đặc biệt khi có sự tham gia của máy bay và vũ khí hạng nặng, thì cuộc đối đầu này sẽ không còn nằm trong phạm vi tranh chấp lãnh thổ, mà sẽ bùng phát thành một cuộc chiến tranh toàn diện. Và nếu điều đó xảy ra, không chỉ sinh mạng con người mà cả nền tảng của luật pháp quốc tế sẽ bị chôn vùi dưới những hố bom đen kịt. Trong khi Samraong vẫn bị bủa vây bởi khói lửa, người ta không thể không đặt câu hỏi, liệu cộng đồng quốc tế có tiếp tục im lặng trước những diễn biến kinh hoàng tại biên giới Campuchia, Thái Lan? Liệu những lời kêu gọi ngưng bắn hay các cuộc điện đàm cấp cao còn giữ được trọng lượng nào khi mà mỗi buổi sáng người dân lại thức giấc cùng tiếng động cơ phản lực gào rú trên bầu trời? Đây là một cuộc chiến không cân sức, một bên có bom MK82, pháo tự hành 30 mm, xe bọc thép chống tăng, bên kia là tinh thần dân tộc và lòng kiên cường. Nhưng kết cục không nằm ở chỗ ai chiếm được bao nhiêu đất, mà phụ thuộc vào ai giữ vững được lương tâm và chính nghĩa. Lịch sử sẽ không chỉ ghi lại ai đã khai hỏa, mà còn khắc tên những người đứng lên vì lẽ phải trong cơn bão lửa của thời đại. Trong tiếng bom đạn chát chúa tại vùng biên giới, có những âm thanh nhỏ bé nhưng lay động vang lên từ các khu trại lánh nạn tạm thời. Chúng tôi là láng giềng, là bạn bè, những lời giản dị ấy không xuất phát từ chính khách hay tuyên bố ngoại giao, mà từ người dân thường đang mất đi mái ấm. Những con người từng gọi nhau là anh em, giờ chỉ biết nhìn nhau qua ống nhòm và nòng súng. Từ ngày 24, căng thẳng leo thang đã khiến ít nhất 33 người tử vong, hơn 250.000 người phải sơ tán, và hàng trăm ngôi làng rơi vào cảnh hoang tàn. Điều khiến xung đột thêm đau lòng là mối dây liên kết văn hóa, tình cảm giữa nhân dân hai nước bị bom đạn xé toạc từng ngày. Tại thị trấn Kentea, Thái Lan, bà Saibun Rose, 56 tuổi, rưng rưng nước mắt khi nhắc đến người hàng xóm Campuchia bà từng xem như ruột thịt. Bị buộc rời khỏi làng để lánh nạn tại một ngôi đền, bà chỉ có một ước nguyện đơn giản, tôi mong mọi chuyện chấm dứt, để chúng tôi có thể sống như những người anh em như xưa. Cách nơi đó 150 km, hàng trăm người Campuchia đang chen chúc trong các túp lều dựng vội tại các ngôi chùa, sống nhờ lương thực cứu trợ và những chiếc chăn tạm bợ. Một người đàn ông 50 tuổi tại chùa Phin Mây Báp nghẹn ngào, chúng tôi là láng giềng, chúng tôi không muốn chiến tranh. Nhưng họ đang nã pháo vào chúng tôi buộc phải tháo chạy. Cảnh tượng này không đơn thuần là hệ quả của mâu thuẫn địa chính trị, mà là minh chứng rõ ràng cho tàn dư của chiến tranh,
nơi mối quan hệ giữa người với người bị xé vụn không thương tiếc. Đường biên giới dài 800 km từng chứng kiến nhiều lần căng thẳng từ 2008 đến 2011, nhưng như lời bà Sai nói, chưa bao giờ máu đổ lại thê thảm đến thế. Cuộc đối đầu hiện tại đã vượt khỏi phạm vi quân sự, trở thành một cuộc khủng hoảng nhân đạo thực thụ. Hơn 170.000 người rời bỏ 4 tỉnh Thái Lan, 80.000 người Campuchia phải ly hương, riêng Jamynchi có tới 30.000 người tị nạn. Tại những điểm sơ tán như chùa OBC hay các trường học ở Suriname, những cảnh tượng lặp đi lặp lại, trại tạm dựng, người già xếp hàng chờ cơm, trẻ em thiếp đi giữa tiếng xe tăng rền rĩ xa xa. Dù lãnh đạo hai nước tuyên bố sẵn sàng đối thoại sau cuộc điện đàm với Tổng thống Mỹ Donald Trump, thì trên thực địa, tiếng bom vẫn vang vọng. Những lời buộc tội lẫn nhau làm lung lay mọi niềm tin vào một thỏa thuận ngừng bắn bền vững. Ông Suan Broms, 73 tuổi, một người Thái từng chứng kiến nhiều giai đoạn căng thẳng trước đây, cho biết lần này khác biệt hoàn toàn. Ông lên tiếng cảnh báo về tác động tiêu cực từ mạng xã hội và tin giả, những thứ đang thổi bùng ngọn lửa hận thù giữa hai dân tộc. Trước khi có Internet, tôi chẳng thấy tức giận gì cả, nhưng giờ đây mọi thứ trên mạng khiến con người ta mất kiểm soát, ông nói. Giữa làn sóng thù địch và hỗn loạn, vẫn còn những lời kêu gọi hòa bình giản dị nhưng chân thành. Chúng tôi từng là bạn, chúng tôi muốn mãi là bạn. Câu nói ấy vang lên như hồi chuông cảnh tỉnh dành cho những nhà cầm quyền. Trong bối cảnh hỗn mang của bom đạn, có lẽ chính những người dân thường, những người không mang quân phục, không họp bàn tại Liên Hợp Quốc mới là người gìn giữ ngọn lửa nhân văn. Họ không cần khẩu hiệu, chỉ cần một điều giản dị, láng giềng không nên là kẻ thù. Một thông điệp mộc mạc nhưng sâu sắc, giữa thời đại mà tiếng bom đang dần trở thành ngôn ngữ chủ đạo tại khu vực Đông Nam Á. Những hàng người xếp hàng nhận suất cơm, những đứa trẻ ngủ gật trong tiếng động cơ quân sự gầm rú phía xa. Trong lúc chính phủ hai nước lên tiếng sẵn sàng đàm phán sau cuộc điện đàm của Tổng thống Mỹ Donald Trump, thì dưới mặt đất, bom vẫn rơi, đạn vẫn nổ. Quân đội hai bên tiếp tục cáo buộc lẫn nhau phá hoại đình chiến, khiến niềm tin vào lệnh ngừng bắn mỏng manh như một làn khói giữa trời nắng nóng. Ông Suwan Bromsri, 73 tuổi, người Thái từng sống qua nhiều giai đoạn căng thẳng biên giới, nói rằng xung đột lần này rất khác. Ông cảnh báo rằng mạng xã hội và tin giả đang nhanh chóng đẩy sự thù địch giữa người dân hai nước lên cao, khiến lòng căm giận lấn át lý trí. Trước khi có Internet, tôi không cảm thấy gì mấy. Nhưng giờ mạng xã hội thực sự đã kích động lòng oán giận, ông nói. Dù vậy, giữa hỗn loạn và hận thù đang được thổi bùng lên từng giờ, người dân hai bên vẫn gửi đi lời kêu gọi hòa bình. Những lời nói chân thành, giản dị ấy vang lên như lời cảnh tỉnh cuối cùng cho những ai đang cầm quyền, chúng tôi từng là bạn. Chúng tôi vẫn muốn làm bạn. Hãy dừng lại trước khi quá muộn. Trong khói lửa và đổ nát, đôi khi chính những người không cầm súng mới là những người có tiếng nói mạnh mẽ nhất. Họ không phát biểu trước Liên Hợp Quốc, không mặc quân phục, không ngồi trong phòng đàm phán, nhưng họ mang trong mình niềm tin vào một điều đơn giản, người láng giềng không phải là kẻ thù. Đó là thông điệp nhân văn nhất giữa thời đại mà bom đạn đã trở thành ngôn ngữ chủ đạo ở biên giới Đông Nam Á.